Chùa thầy có hang các cớ thì ai cũng biết, nhưng chiếc hang này sâu đến 9 tầng thì không phải ai cũng rõ, vì hầu như mọi người chỉ được phép tiếp cận đến tầng thứ nhất. Chúng tôi đã vô cùng tò mò muốn biết dưới tầng thứ 9 có còn những bộ xương người và có sự tồn tại của những hiện tượng tâm linh như những lời đồn hay không, nên đã quyết định xuống đây khám phá từ sáng sớm. Vì lần đầu đặt chân xuống đây, mải mò mẫm từng ngóc ngách để tìm đường nên mất khá nhiều thời gian. Khi tới tầng hang thứ tư thì cũng là lúc đồng hồ chỉ 12 giờ trưa. Lúc này, một thành viên bất ngờ gặp tai nạn, không thể tiếp tục cuộc hành trình, đành xin về với đoàn bắt rơi. Nỗi lo lắng càng tăng lên gấp bội. Liệu chúng tôi có thể tiếp tục được kế hoạch tới tầng hang thứ 9 trước khi trời tối, thời điểm chú bảo vệ sẽ khóa cửa hang hay không? Em xuống trước xem là có cần phải tiếp tục dây không. Cái chỗ này chỉ vừa đúng một người. Dạ em có cái đèn to ấy, đưa cái đèn to. Đưa đèn to. Có cần đèn to không? Có cái đèn to. Em chui đúng nhá. Ừ. Em chui đúng nhá. Anh cầm cái đèn to để đèn này xuống dưới em nhỉ? Ừ. Hiện nay đang là mùa khô nên những con suối ngầm cạn nước, không thể chứng kiến những loài cá lạ, nhưng tạo điều kiện thuận lợi hơn khi leo trèo mà không cần dùng tới dây, cũng như dễ dàng tìm kiếm những điều bí mật ngàn năm được chôn giấu dưới lớp đất cát kia. Quả thực, hang có hình dạng khá kỳ quái và nguy hiểm. Chỗ dựng đứng, chỗ thu hẹp, dễ gây lạc đường với nhiều lối đi khác nhau. Có thể nói, xuống hang không khác gì đi xuống địa ngục. Khi chúng tôi tới tầng hang thứ tư, không khí ẩm quyện với mùi phân dơi nồng nặc khiến tất cả các thành viên phải đeo khẩu trang. Hàng nghìn con dơi để lại một lớp phân dày xốp như đệm, kéo theo nhiều con vật ký sinh như quấn chiếu trắng, dế mèn trắng, và có cả những con vật nhiều chân kỳ lạ mà chúng ta hiếm khi bắt gặp. Cái con côn trùng nhiều chân và rất là dài này hình như có tên là du diên thì phải. Sau một hồi quyết định thì chúng tôi quyết định đi vào chỗ ổ dơi. Mùi kinh khủng luôn. Đúng rồi, bởi vì là nhẫm vào ấy đấy, nhẫm vào một cái lớp thảm phân dơi. Anh nghĩ là cái con cuốn chiếu nó ăn phân dơi đấy thì nó mới đông như này. Khó thở quá. Em mới đi nhanh đi. Đi nhanh. Đi nhanh ngồi đây khó thở lắm. Để thử đi. Thử xong để mình còn quyết định nhanh. Chỗ này mình đã vào chưa nhỉ? À, có cái sợi dây này. Có sợi dây. Mọi người nhìn thấy không? Đây này. Ừ. Sợi dây này chắc là của đứa nào để lại để tìm đường này. Không phải rồi. Tới đây là đứt rồi.
cười lên. Không, mình đi ở đây này. Bên kia có một lối nhưng mà lối lên anh em Ừ. Có thử đi. Đây xong. Chỉ sợ cái đèn này hết pin thì xong. 2 cục. Trong lúc bế tắc, vừa chạy đua với thời gian, mệt mỏi về tinh thần và thể xác vì không thể tìm được lối đi tiếp trong một mê cung ngóc ngách của chiếc hang, thì bất ngờ chúng tôi gặp 2 người bạn kỳ lạ. Họ thuộc từng lối đi ở dưới đây, ngỏ ý muốn dẫn chúng tôi tới thẳng nơi có nhiều bãi xương người. Cẩn thận. Ồ, đẹp quá. Đây như kiểu là một cái đèn rủ xuống ấy nhờ. Ghê đấy. Có dây. Có thể nói rằng cái hang này đúng là một cái mê cung. Nếu mà không biết đường thì không thể nào tìm được xuống những cái tầng thấp hơn. Chúng tôi đã mất cả một buổi sáng. Bây giờ là đầu giờ chiều rồi mới mò được đến đây. Chỗ này thì cũng có vẻ là ít người tiếp cận được hơn đấy. Anh nghĩ là chỗ này có vẻ 2 cái sẽ đâm vào nhau, nhưng mà chỗ này nó dễ đi hơn này. Đúng không? Nói chung là hành trình rất là khó khăn, liên tục phải lăn lê bò toài. Đấy. Nó cũng thông quá thôi. Đây lại lên này, đây xuống. Em có thấy có ký hiệu gì để đi tiếp ở đây không? Có dây chỉ hay cái gì không? Ừ, chắc ở đây rồi. Nếu mà đi sai 2 ông kia hô lên nhá. Vớ vẩn lại đi thành vòng tròn đấy. Ôi, anh nghĩ rằng chỗ này là người ta đã đào cổ vật này, đúng không? Có những cái miếng đào này rõ ràng là con người đào. Hết rồi? Hay lên trên nữa? Không, đây là xương người này. Chúng tôi thấy những cái mảnh xương người đầu tiên. Và sành sứ, em cầm cho anh này. Xương, cái xương này cũng gần như là mủn hết rồi. Không biết là đào đây lên thì còn những cái gì nữa không? Người ta cũng đã đào đây rồi. Đâu, đây là chắc là xương đốt này. Xương khử tay khử chân rồi. Đây là đầu gối à? Xương bánh chè.
lời đào này nhặt. Tức là cứ soi đèn để đường nhiều. Mọi người cứ để ý nhá, xem có thấy cái gì. Đây, có hai. Ai mó không thấy mà. Đâu? Đây để anh thử cái máy dò sóng xem là nó có bắt được cái gì không. Bây giờ thì tôi sẽ sử dụng những chiếc máy dò tần số và bước sóng mà bên Discovery họ đã gửi cho tôi để xem là ở đây bắt được cái gì không, bởi vì chúng tôi đã thấy rất nhiều xương người ở đây rồi. Hy vọng là sẽ tìm thấy một cái manh mối gì đó. Tôi cũng không biết rằng có phải là vì những cái mùi của những con dơi hay là vì thiếu oxy nó khiến tôi cảm thấy rất là ngột ngạt, hay là bởi vì những cái linh hồn ở đó chưa siêu thoát. Hoặc là cũng có thể là một thời gian quá lâu rồi thì người ta đã siêu thoát rồi, không còn hồn ở đây. Tôi muốn kiểm chứng xem là trong cái hang động các cớ này còn hồn không, còn những cái oan hồn không. Đâu em có cái xương nào không? Không đâu. Chắc là nó hồn phách, hồn siêu phách tán rồi. Nhiều thế này cơ. Chân xương sườn, chân đốt tay, đầy xương. Còn những cái gì còn sót lại thôi. Đâu? Răng. Đâu? Đây, Cái đấy là đốt ngón tay à? đốt. Ngón tay, ngón chân gì đấy. Đây là cái không, cái này là cái ba chạc. Ở đây thì tôi thấy là cái nền đất này khá là ẩm thấp, tức là có thể là không phải là cái điều kiện tốt để xương nó còn tồn tại nguyên vẹn. Thực ra xương thì kết cấu của nó cũng chủ yếu là canxi. Tiếc là không có một cái máy gì đấy có thể là dò được kim loại dưới này nhỉ. Biết là mình có thể tìm được cái gì. Nhưng mà nhìn những cái đồ sành sứ ở đấy rất là thô sơ. Mình không nghĩ rằng là ngày xưa kiểu những cái người giàu hay là những cái người có của cải họ ở dưới này, họ bị nạn ở dưới này. Đây trong giải rác ở đây nó không chỗ nào thấy xương mà nó mủn gần như đất. Không biết trước thì để mình mang một cái gì để đào đi nhỉ. Ngày xưa em mang đồ đào mãi rồi. Những cái chỗ này là bọn em đào à? Không, cái này đào từ năm ngày xưa. Ai xài pin này. Ngày xưa cũng nghĩ đến phương án mua máy dò kim loại nhưng mà chưa có điều kiện. Cái đấy anh cũng tìm trên mạng thấy đắt phết đấy. 7 triệu, 8 triệu đấy. Anh em nhận cái đầu. Đâu? Xương này xương sọ hay gì? Sọ. Tí còn cả hàm răng cơ mà. Đây là một mảnh xương sọ. Mảnh xương sọ mới là cái mảnh nó dẹt và nó mảng rộng như này. Một người ở lại rồi. Trong ria thì nhiều lắm, trong ria này mà. Đây có 7 tất cả đúng không? Đây có 6. Còn thằng nhóc Đức á. Em thấy anh trong này mà bới ra trong này bới ra nhiều này. Quần đó còn sọ nó bị sụt. Vào đây bới không? Bới đi. Vào đây. Đây. Cái hố này ngày xưa anh Hiệp đào à? Này răng này. Phải không? Nó răng. Đúng rồi, răng. Răng đấy. Anh nhặt về làm kỷ niệm. Tôi làm cái clip. Không phải răng người. Cái đấy phải người không? Răng người. Sao nó lại... Không, cái đây là cái chân. Đây cái này. Đúng rồi. Răng cửa. Đúng rồi, đây Răng này. hàm, răng cửa đây. Em làm cái gì nào? Hả? Đây xem. Trong kia cả bộ xương sống này. Đây. Anh bảo như cái này chả xương người thì xương gì? Đây, Đừng đâm ra là đây là cái răng. không đi thì nói xương động vật sẽ đi rồi. nhiều ghi kinh khủng luôn đấy.
Giá lị không phải là xương. Lấy cái răng này về làm kỷ niệm nhỉ? Về làm cái mặt dây chuyền chứ. Lắp chung rồi. Răng người là mà dây chuyền. Ừ. Dị thôi thế. Răng hổ răng ấy mình răng người đúng không? Ô, em xem cái clip anh còn răng người. Là từ từ cầm cho anh hai cái máy này nhá. Ui, vừa thấy rung à? Từ từ, anh zoom nha. À. Mày xem rõ này. Quá là nhiều. Có thể là nước nó chảy ấy. Ui dồi ôi, nguyên cái xương hàm kìa. Tôi nhìn thấy cái xương hàm rồi. Ui, chắc đấy nước nó chảy xong rồi nó ấy vào những cái hốc này. Đây. Đây không phải là dễ dàng có thể nhìn gặp những cái bộ xương người như này. Rất là khó có cơ hội. Xương này đã vàng hết rồi. Để tôi thử rút cái răng ở trong này ra. Anh còn xương. Đây là răng hàm. Cũng lung lay. Ui, rút ra được. Nó bị gãy hết rồi. Răng trẻ con này. Đây không biết là phải trẻ con. Đây trẻ con. Đây tí đi. Cái răng hàm này thì gãy hết rồi. Vâng mà vẫn mà nhìn nhiều phết. Đâu răng trẻ con anh xem nào. Đâu em đưa đây cho anh. Đây tí. Đây là một cái răng cửa. Cái răng này cũng khá là đẹp và nguyên vẹn. Để chắc lắm. Bây giờ thì tôi sẽ lấy cả cái răng này về. Cũng có thể là răng trẻ con. Em đút cái đấy vào túi cũng được, hai cái máy ấy. Cứ cầm hoặc là có cái tín hiệu gì đấy đặc biệt thì bảo anh nhá. Chúng tôi đã bắt gặp một số những cái ký tự. Cái thiên này chắc là thêm mà. Nói chung là cái vách này rất là đẹp nhỉ. Đây này, có ký tự chữ Hán. Không biết là chữ Hán hay chữ Nôm. Hy vọng rằng là có bạn nào biết đọc thì có thể dịch. Đây, cái vách này rất là đẹp. Nó gần như nó dựng đứng lên này. Và rất lý tưởng để viết cái chữ gì vào đây. Bởi vì nó có cái nhũ nữa thì thêm chữ vào thì rất là đẹp. Cái này nó hóa thạch rồi này. Đây là 1000 năm sau cũng còn. Cái gì đây? Xương à? Xương dính vào đây, xương dính vào đây. Đây anh xem nào. Ở đây một mẩu xương đã bị hóa thạch. Cái nhũ thạch nó bám đầy vào. Đã rất là vất vả thì tới đây thì chúng tôi mong muốn là sẽ tìm được một cái gì đấy mà lại không chuẩn bị những cái đồ để đào. Giờ là vớ được cái gì đào đấy thôi, xem có ra được cái gì không. Thì tôi cố gắng đào những cái góc tường như này, hy vọng rằng là có cái nước mưa ấy, nó chảy, nó sẽ trôi những cái đồ có giá trị vào những cái góc này. Cũng không biết được, cũng có thể người ta đã đào hết ở đây rồi. Nhìn chung tất cả những cái phần đất thịt ở dưới hang này đã có dấu hiệu đào bới. Ngay cả những cái hốc nhỏ như này, đây tôi để cho các bạn xem, là cũng đều có những cái dấu hiệu đào bới, không mới thì cũ, từ cách đây rất lâu. Mặc dù cái hang này bị đồn đại rất đáng sợ
Nhưng mà tôi nghĩ rằng có rất nhiều người họ muốn đổi đời ở dưới này. Đó là săn tìm cổ vật. Những người dân sống quanh khu vực này vẫn tin rằng tướng Lữ Gia cùng nghĩa quân sau khi thất thế đã đưa quân lính trốn vào hang để lánh giặc. Nhưng không may bị giặc phát hiện, hun khói ở cửa hang, khiến cả nghĩa quân hàng ngàn người phải chôn thây nơi hang các cớ này. Mặc dù nhiều lời đồn đại, nhưng chưa có một cuộc nghiên cứu nào được tiến hành. Vì thế, tất cả các ý kiến của các nhà khoa học đưa ra đều chỉ dừng ở mức phỏng đoán, chứ không có căn cứ chính xác. Theo ý kiến của một nhà sử học không nêu tên, thì đây là xương cốt của nghĩa quân người Việt bị quân nhà Minh giết khoảng thế kỷ thứ 14-15. Một nhà sử học khác cũng không muốn nêu tên cho rằng vào cuối thế kỷ 19, quân cờ đen nhà Thanh do Lưu Vĩnh Phúc cầm đầu tràn sang nước ta và hoành hành quanh vùng núi Thầy. Người dân ở đây chạy vào hang để tránh và chết ở trong đó. Một nhà khảo cổ học khác thì phỏng đoán các bộ xương này có thể là của chính quân cờ đen. Theo ý kiến của các nhà khoa học, con số đó chỉ khoảng vài trăm bộ mà thôi. Theo các nhà khoa học, để biết được chính xác chỉ có cách là xác định niên đại. Tuy nhiên, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Lân Cường, thì không nên động vào số xương cốt này vì động vào cũng không có ý nghĩa gì. Theo một nhà sử học khác, trước kia số hài cốt này nằm rải rác ở dưới đáy hang, nay để chung vào trong một bể. Những vong linh quy lại thành một mộ chung, địa táng như vậy, về mặt tâm linh cũng không có vấn đề gì. Chỉ một thời gian ngắn thôi là xương cũng sẽ thành đất cát, bổn hết rồi. Đúng là cát bụi trở về cát bụi. Những ai đã từng đi hang Các Cớ có thể biết được rằng là ngay tầng thứ nhất của hang động này người ta đã lập một cái bàn thờ. Ở đây thì hương khói nghi ngút, thì tôi nghĩ rằng là phần nào cũng khiến cho những cái âm linh ở dưới đó họ siêu thoát. Đó là còn chưa kể hàng năm đều có rất nhiều những cái tăng đoàn, những cái nhà sư hay là những cái người mà có khả năng về tâm linh, họ đến đây để cầu siêu cho những linh hồn ở dưới đó. Cô bán này ngót 30 năm. Tại vì thường là người ta như các thầy nói thì cứ hơn 1000 năm đi thì các thầy cầu siêu thì là các linh hồn sẽ như là vào kiếp khác rồi, chứ người ta không còn ở đấy nữa đâu. Nếu đúng như lời cô bán nước ở hang Các Cớ 30 năm nay nói là các ngài đã đầu thai, liệu rằng sẽ có người quay trở lại để tìm về kiếp trước của mình, và chắc hẳn người đó sẽ có một động lực to lớn để xuống chiếc hang này nhiều lần, vô cùng tường tận các lối đi trong hang, và sẽ muốn tìm kiếm để đưa những bộ xương ra khỏi màn đêm u tối lạnh lẽo kia. Tuy nhiên, các bạn vừa đồng hành với tôi đã thấy tôi mang về 2 chiếc răng người như này. Một chiếc răng rất là nhỏ, có thể là của trẻ con, răng cửa, và một cái răng lớn hơn. Tôi không biết rằng 2 chiếc răng này sẽ là những cái vật mà mang lại sự may mắn hay là vận đen cho tôi. Thôi bây giờ thì tôi phải chờ đợi vậy, xem điều gì đến với mình thì tôi chấp nhận cái điều đó. Bởi vì tôi rất mong muốn tìm kiếm được cái sự tồn tại của những người ở thế giới bên kia.